Người xưa có câu: khẩu đao không bén mà cắt lòng người, lời nói không màu mà nhuộm đen số phận. Chỉ 16 chữ, nhưng lại là chiếc gương soi rọi sinh mệnh của mỗi chúng ta. Bạn có để ý thấy xung quanh mình, hoặc chính bản thân mình, có những người sống rất lương thiện, quanh năm tần tảo, thương chồng, thương con, hay giúp đỡ người nghèo, nhưng hễ mở miệng ra là nói những lời cay nghiệt, là chỉ trích, cằn nhằn, buông những câu làm tổn thương người khác. Họ thường tự tôn sùng bản thân bằng câu nói: tôi là người khẩu xà tâm Phật. Nói thế thôi chứ không có ý gì đâu. Nhưng nhà Phật lại dạy: tâm làm sao thì tướng làm vậy. Tâm đã thực sự từ bi thì lời nói không thể là gươm đao. Khi bạn buông một lời cay đắng để làm đau lòng người khác, thì cái tâm Phật mà bạn tự phong thực chất đã bị lòng sân hận che mờ. Con người sở dĩ lận đận, làm lụng vất vả cả đời nhưng không có dư, con cái ngỗ nghịch, gia đình lạnh lẽo, không phải vì họ không làm việc thiện, mà vì họ làm được một đồng phước báo, thì cái miệng đã tự tay đốt đi 10 đồng công đức. Người xưa gọi đó là hiện tượng, huyết hãn kiếm tiền, khẩu thuyết thiêu ma. Hãy lắng nghe thật sâu bài học nhân sinh ngay sau đây trên kênh Tâm An Phật Ngôn. Nó sẽ giúp bạn hiểu được sức mạnh đáng sợ của lời nói, và làm cách nào để giữ gìn nguyên vẹn cái kho tàng phước báu mà bạn đã dày công tích lũy. Có một câu chuyện kể về bà Nhàn. Bà là một người phụ nữ vĩ đại theo đúng nghĩa của người đời. Chồng mất sớm, một mình bà nuôi 3 đứa con khôn lớn. Bà làm đủ mọi nghề, thức khuya dậy sớm, từ bán rau đến quét rác, không quản ngại thân xác gầy gò, miễn là các con có miếng ăn, manh áo bằng người. Ai trong làng cũng nể phục sự hy sinh của bà. Nhưng bà Nhàn có một nhược điểm chí mạng, đó là tính hay cằn nhằn và nói lời cay độc. Mỗi khi các con làm sai một việc nhỏ, bà không chỉ dạy bảo, mà bà đay nghiến từ ngày này qua ngày khác. Bà dùng những từ ngữ nặng nề nhất để mắng chửi con: lũ ăn hại, dòng giống vô tích sự, tao nuôi chúng mày, thà nuôi con chó còn hơn. Mỗi lần bà nấu một mâm cơm ngon cho các con ăn, bà lại vừa dọn bát đĩa, vừa kể công: ăn đi, ăn xương ăn máu của tao đấy. Chúng mày có biết vì chúng mày mà tao nhục nhã thế nào không? Đứa con lớn thi trượt đại học, bà mắng ròng rã 3 tháng trời, khiến cậu bé trầm cảm, không dám bước chân ra khỏi phòng. Đứa con thứ hai đi làm có tiền, mang về biếu mẹ. Bà cầm tiền nhưng miệng vẫn mỉa mai, được vài đồng bạc bẽo mà tưởng mình to gớm. Bà Nhàn nghĩ rằng bà là mẹ, bà có quyền nói, và bà nói vì bà yêu con, bà có tâm tốt. Năm bà Nhàn 70 tuổi, lâm bệnh nặng phải nằm một chỗ. Bà nghĩ các con sẽ vây quanh chăm sóc bà để trả ơn nuôi dưỡng. Thế nhưng một thực tế nghiệt ngã đã xảy ra. 3 đứa con vẫn gửi tiền về đầy đủ để thuê người giúp việc nuôi bà, nhưng chúng rất ít khi về thăm. Có về cũng chỉ đứng nhìn một lát rồi vội vã rời đi. Căn nhà năm xưa bà tần tảo vuông vén, giờ đây lạnh lẽo cô quạnh, không một tiếng cười. Bà nằm trên giường bệnh, uất hận khóc ròng, oán trách các con bất hiếu. Một ngày nọ,
đứa con cả về, nhìn mẹ với ánh mắt mệt mỏi và nói: "Mẹ ơi, tụi con không bỏ mặc mẹ, nhưng tụi con không thể ở gần mẹ được. Mỗi lần nghe tiếng mẹ nói, những tổn thương từ thuở nhỏ lại cào xé tâm can tụi con. Lời nói của mẹ ngày xưa giống như những mũi dao, nó giết chết tình yêu thương và lòng kính trọng của tụi con mất rồi." Bà Nhàn nghe xong chết lặng. Hóa ra cả một đời bà hy sinh, bà thu gom phước báu bằng mồ hôi nước mắt, nhưng chính cái miệng của bà đã xua đuổi tất cả những người yêu thương bà đi xa. Hậu vận của bà cô độc không phải vì các con ác, mà vì chính bà đã gieo hạt giống của sự tổn thương quá sâu. Kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy, con người sinh ra ở đời, búa rìu nằm trong miệng. Sở dĩ chém băm thân là do lời nói ác. Nhiều người biện minh rằng tôi thẳng tính, tôi ruột để ngoài da, tôi không có tâm ác. Nhưng họ không hiểu quy luật của vũ trụ. Cái tâm giống như gốc rễ, lời nói giống như hoa trái. Một cái gốc rễ thật sự tốt không bao giờ sinh ra những trái quả có độc. Lời nói cay nghiệt chính là biểu hiện của cái tôi quá lớn, của sự ích kỷ và lòng sân hận ẩn giấu bên trong. Người xưa ví làm việc thiện tích phước giống như nhặt từng hạt cát bỏ vào chiếc bình, còn nói lời ác, lời chia rẽ, lời ngạo mạn giống như chiếc bình bị thủng một lỗ lớn dưới đáy. Cát đổ vào bao nhiêu lại chảy ra hết bấy nhiêu. Khi bạn giúp đỡ một người nhưng miệng lại cằn nhằn kể công, lòng tốt đó liền biến thành sự bố thí ban ơn, mang lại sự nhục nhã cho người nhận. Khi bạn chăm sóc gia đình nhưng lời nói lại cay độc, sự hy sinh đó liền biến thành một món nợ kinh hoàng đè nặng lên người thân. Phước đức từ hành động lập tức bị tiêu trừ bởi ác nghiệp của lời nói. Người xưa gọi đó là khẩu đức cạn kiệt, sinh mệnh tiêu điều. Người không có khẩu đức, đi đến đâu cũng gieo rắc năng lượng tiêu cực. Thần phước lánh xa, quỷ oán đến gần. Nên dù có làm lụng vất vả, hậu vận vẫn chịu cảnh nghèo khó, cô độc và bất an. Để cuộc đời không rơi vào thảm cảnh của sự cô độc, để phước báu tích lũy được chuyển hóa thành sự bình an và hưng thịnh, mỗi chúng ta cần thực hành 3 điều này trên thân, khẩu, ý. Điều 1. Thực hành quy tắc. Dừng lại 3 giây trước khi nói. Khi cơn giận trỗi dậy, khi bạn muốn buông một lời chê bai hay đầy nghiến ai đó, hãy im lặng và hít một hơi thật sâu trong 3 giây. Hãy tự hỏi bản thân, lời nói này có làm tổn thương họ không? Nói ra có giải quyết được vấn đề gì không? Nếu câu trả lời là có tổn thương, hãy chọn cách im lặng. Im lặng lúc giận dữ chính là đỉnh cao của sự tu hành. Điều 2. Chuyển hóa khẩu xà thành khẩu Phật. Lòng tốt phải được đi kèm với lời nói ái ngữ. Hãy học cách khen ngợi sự cố gắng của người khác. Học cách nói lời động viên khi họ thất bại. Nếu phải góp ý, hãy góp ý bằng sự chân thành, nhẹ nhàng và tôn trọng. Một lời nói ấm áp có thể cứu một mạng người lúc tuyệt vọng. Một câu nói từ bi có thể tháo gỡ vạn trượng oán thù. Điều 3. Tuyệt đối không kể công và đầy nghiến. Khi đã hy sinh, đã cho đi, đã làm việc thiện vì người mình yêu thương, hãy làm với một cái tâm hoan hỷ, tự nguyện. Đừng bao giờ biến sự hy sinh của mình
thành cái cớ để định đoạt, phán xét hay đày nghiến người khác. Hãy để lòng tốt dừng lại ở sự thuần khiết nhất. Phước báo tự khắc sẽ tự động tìm đến mà không cần bạn phải trần thuyết hàng ngày. Đến một lúc nào đó trên đường đời, bạn sẽ hiểu tu dưỡng lớn nhất của một con người không phải là bạn tụng được bao nhiêu bộ kinh, đi được bao nhiêu ngôi chùa, mà là bạn giữ được sự ôn hòa trong lời nói, ngay cả khi bạn đang ở đỉnh điểm của cơn giận. Làm người, tâm tốt là một loại năng lượng, nhưng miệng đẹp lại là một loại tu dưỡng. Hãy để lời nói của chúng ta như những đóa hoa sen nở ra từ tâm thanh tịnh, đi đến đâu gieo rắc sự ấm áp và bình an đến đó. Các bạn thân mến, hành trình sửa đổi thói quen của lời nói, tu tập khẩu đức là một chặng đường không hề dễ dàng, đòi hỏi sự tỉnh thức trong từng phút giây. Kênh Tâm An Phật Ngôn nguyện luôn ở bên bạn, là chiếc gương nhỏ nhắc nhở chúng ta mỗi ngày quay về chánh niệm, nuôi dưỡng lòng từ bi từ trong chính lời ăn tiếng nói hàng ngày. Nếu bạn cảm thấy những lời chia sẻ này chạm đến tâm can, giúp bạn nhìn nhận lại bản thân để sống tốt hơn, xin hãy bấm vào nút đăng ký kênh ngay bên dưới và bật biểu tượng chiếc chuông nhỏ. Hãy để lại một dòng bình luận về sự cam kết tu tập của bạn, hoặc đơn giản là câu niệm tâm an lời đẹp dưới video này, để cùng nhau cộng hưởng trường năng lượng chánh niệm. Chúc cho bạn và gia đình luôn giữ gìn được mạch phước vẹn toàn, thân tâm an lạc, lời nói ái ngữ, hậu vận vinh hiển và thảnh thơi viên mãn đến muôn đời sau. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.